Xin kính chào quý vị đến với chương trình Đời sống quanh ta Life Around Us with Billy Lê. Kính thưa quý vị, chúng ta chuẩn bị bước vào một năm mới Tết của Việt Nam, nhưng chúng ta mới bước vào năm 2024 vừa qua. Ladies and gentlemen, ngày hôm nay Billy có mời được một người vị khách đến với chúng ta để mà chia sẻ đến quý vị 2024 là gì. I would like to say hello to Min, and Min, can you say hello to the audience now? Yeah, kính chào tất cả mọi người, chúc mọi người năm mới thật là vui khỏe, hạnh phúc và tràn đầy niềm vui. Cảm ơn Billy đã mời mình tới dự. Happy New Year to you, em. Yeah, cảm ơn. And I noticed that today we have a special guest right on your left hand side. Can you introduce who he is? And mọi người, đây là anh John. Thì mình gặp anh này ở một cái buổi gọi là marketing trong cái sự kiện những cái business owner gặp nhau. Okay. Thì anh John là một cái người có một cái công ty chuyên bảo vệ những cái gọi là home owner, tức là những chủ nhà. That's right. Thì khi mà mình có những cái sự cố giống như là lũ lụt hỏa hoạn thì mọi người có thể liên lạc anh ta sẽ bảo vệ mình. There's gonna be a lot of way to get to know John a little bit. But John, can you say hello to the audience real quick? Hello, everybody. My name is John Petrov with Action Public Adjusters, and thank you for having me here today. Very privileged to be part of the Vietnamese community. It's amazing to be here. Thank you guys, and looking forward to spending some time with you guys. First of all, Happy New Year to the both of you. And you just said very happy to be here with the Vietnamese community. I heard vaguely somewhere that you are the honorary Vietnamese-ish kind of? You're absolutely right. My wife is Vietnamese. My kids are Vietnamese. So I've been in the Vietnamese community for over 25 years. Kính thưa quý vị, chúng tôi vừa mới hỏi ông John là ông John hình như cũng biết về văn hóa của người Việt Nam đúng không? Thì ông John trả lời là ông có một người vợ ở Việt Nam và đã có nghĩa là gần gũi với cộng đồng Việt Nam chúng ta trong 25 năm qua rồi. Thì ngày hôm nay, with 2024 here, can either one of you, maybe Min first, tell the audience about any new updates for the California law that we have here? Em có thể chia sẻ cho quý vị biết là năm 2024 này chúng ta có những cái luật lệ mới gì hay không? Xin mời Min. Dạ, thì có những cái thay đổi trong năm mới, có những cái luật rất là, theo mình thấy thì có gọi là đặc biệt. Nhất là cái luật mà cảnh sát có thể dừng mình lại hay không. Thì hồi xưa tới giờ cảnh sát có thể dừng, thí dụ cảnh sát có thể dừng anh Billy nói anh có biết tại sao tôi dừng anh hay không. Nhưng mà cái luật mới bây giờ là họ không được hỏi như vậy nữa. Họ phải trả lời, họ phải nói cho anh biết tại sao họ dừng anh. Thì cái đó là một. Cái thứ hai đó là có luật về landlord tenant. Thì hồi xưa mình có thể yêu cầu deposit 2 tháng hoặc là tới 3 tháng nếu mà fully furnished. Thì cái luật mới thì mình chỉ được yêu cầu 1 tháng deposit mà thôi. Thì có những cái luật khác về will and trust. Thì will and trust không có thay đổi gì nhiều, nhưng mà nó tăng cái số tiền mình có thể cho người khác. Bây giờ theo cái năm mới mình có thể cho lên tới được 16.000 cho một người. Một cặp thì lên được tới 38.000. Rồi cái nếu mà mình mất đi mình được chuyển lên tới 13.600.000. 13.600.000. Dạ, nếu mà không được đánh thuế. Nhưng mà nếu mà mình sáng nay Minh Tâm xin nhắc mọi người, mình nên có cái trust, cái will tức là di chúc thôi. Cái will thì không có bảo vệ tài sản của mình. Cái will chỉ là cái chỉ định cho tòa chia tài sản như thế nào. Mình vẫn phải trả số tiền rất là nhiều cho phí tòa và phí luật sư. Mình nên có cái trust. Khi mình có trust mình không cần phải trả lại phí tòa và phí luật sư. Can I know làm sao mà Min biết được những cái luật lệ này đã được thay đổi hoặc là cập nhật? Hay tiểu bang có gửi email cho Min hay không? Did the state email you something about the new laws, and how do you know about these updates? Dạ thì đơn giản mình chỉ lên Google new law for 2024. Thì nó có rất là nhiều, nhưng mà có những cái luật mà mình nói cho anh biết thì nó những cái mà mình cảm thấy nó liên quan tới cộng đồng người Việt mình nhiều nhất. Có những luật về luật lao động mình hẹn lần sau mình sẽ báo thêm luật lao động có những thay đổi trong năm mới. So part of your job is to eventually network with the community, right? You go to meetings and I'm sure you just said that's how you met John. But is that like a meeting where all the attorneys are at, or just anybody? So can you tell me how you meet John and vice versa? Dạ, khi mà mình meet John thì cái đó là những cái event mà cho những cái chủ yếu là những cái business owner. Thì khi mà mình đi những cái đó thì đa số trường hợp là đa số họ là những business owner chứ không có luật sư. Những cái event đó mình đi thật sự chỉ có mình là luật sư thôi. Nhưng mà khi mà mình đi thì mình cho mọi người biết những cái luật về luật lao động, luật về tai nạn lao động. Thì
cái dịp đó mình gặp anh John. John, can you tell the audience how did you meet Min? And the same way he just said, no. We were both at a chamber for, I believe it was Anaheim, Irvine, was it? I think Garden Grove. Garden Grove, yes, I'm sorry. It was Garden Grove. We met, from first sentence, we kind of hit it right off. It was really interesting of him being an attorney, us being a public adjusters. We kind of compared notes, and we had some powerful things to talk about. So what? When you talk about public insurance adjuster, can you give the audience know what that is? Absolutely. What a public adjuster is somebody that if you have a fire or a flood and you have to go against the insurance company, we represent you as the owner against the insurance company to make sure that your claim is handled from A to Z the correct way. From a fire to a flood, basically from a contents, meaning furniture to be moved outright, for your kitchen to be replaced. As we all know, we're very fortunate to have insurance companies around, but also we all know that the insurance companies are also in to make a profit for their investors. Actually, that's one of the comments that was made on a big social media group. Like, when you get into an accident of some sort, people say just can't go through your insurance. You know, so Min, would you like to translate with what John just said? Để em có thể chia sẻ cho quý vị khán giả biết là anh John mới vừa nói gì về public insurance adjuster. Dạ, thì khi mà những cái người chủ nhà của mình, những người nào đang sở hữu căn nhà, nếu mà bị lục hoặc là bị cháy thì mình phải gọi bảo hiểm của mình để họ báo cáo thiệt hại rồi để họ trả tiền này nọ cho mình. Nhưng mà thật sự bảo hiểm họ không có gọi là trung thực với mình được. Nó sẽ tìm những cái công ty bảo hiểm lúc nào cũng tìm mọi cách để giảm cái số tiền bồi thường hoặc là luồn lách qua những cái kẽ hở trong cái hợp đồng của mình. Thì anh cho anh đây, anh sẽ khi mà mọi người liên lạc ảnh thì anh sẽ ngồi coi cái bảo hiểm của mình có cái gì, rồi anh sẽ liên lạc trực tiếp với cái hãng bảo hiểm của mình. Anh sẽ đòi cái số tiền cho thật là chính đáng. Tại vì thật sự nếu mình với lại hãng bảo hiểm mà hai người thương lượng nhau thì tất nhiên nó sẽ tìm mọi cách nó hạ cái tiền của mình, nó hạ cái tiền bồi thường thấp nhất có thể. Tại vì thật sự mình là luật sư cho hãng bảo hiểm mình biết mọi cách, là luật sư của hãng bảo hiểm mình biết mọi cách hạ cái số tiền của hãng bồi thường xuống. Và có rất là nhiều cách thì mình phải hiểu về luật mình mới làm việc được với tụi đó. Can you tell the audience, as an adjuster, how long have you been in the business, and have you been in it with your wife, or how does that work? Great question. I've been in the business for over 25 years. I am also a licensed contractor, so we have a contractor's license. We also practice construction. We also work directly with insurance companies for a long time. My wife's been also an insurance adjuster. Oh, okay. And throughout the years when we've been dealing with the construction side insurances, we've learned so much that we see some of the things that are very painful to what some of the clients and customers go through. And it's not that it's a bad thing, but at the same time, when there's a loss with an insurance loss, a client should be taken care of the right way, appropriate way, to be fully made whole to what they deserve to get for the claim. Not a penny more, not a penny less. And so I've educated myself throughout the years so much, not just to build, and also now this portion of it to be able to say, wait a minute, there's something wrong here. We need to make sure this client is taken care of, and we're missing a couple items that we need to make sure that they're, been compensated for from their tragedy of their loss. Because every home to every person is their life. It's their meaningful thing of life, from pictures to memories to that beautiful home that everybody needs to be made whole at when somebody's lost. How do you explain to the community that do not know about the public insurance adjuster about yourself? Does your wife, do you have any Vietnamese speaking staff at your office that, just in case someone... My wife speaks Vietnamese. We do have somebody else that we have to bring aboard to help the Vietnamese community, to not just help them if there's a loss, also to help them if they need an insurance policy, to kind of go through some stuff and say, listen, you're underinsured somewhere. You need better insurance here. Like a commercial insurance, when there's a building, a business burned down. That's very important for people to know from the first time that they have the proper coverage for any insurance. Is there a certain type of target audience that you serve most? Is it business people, or is it like just any individuals? Or
The majority, well, it's a 50-50. Homeowners is a very important thing because that's their livelihood. That's where their family gets together. The business is the other aspect of it we are very active with due to the fact is there's so many moving targets when it comes to a commercial policy that if the business abruptly stops, we need to make sure that the client's taken care of and doesn't lose their business, because there's certain points of certain businesses, they need to still operate even if they're down in their warehouse, in their office buildings, their computer software burned down. How do we get them going quickly for them not to lose business, because they could go bankrupt. That's how vital that is. Kính thưa quý vị, anh John vừa mới chia sẻ đến quý vị là cái công ty của ảnh là một công ty có thể nói là giúp người chủ nhà nhiều và cũng như là những cái cơ sở thương mại. Thì không biết là Minh có thể chia sẻ cho quý cộng đồng chúng ta những cái gì mà rất là nhanh, căn bản thôi trước khi chúng ta say goodbye cho những anh chị mà chủ doanh nghiệp thì có 2 điều mình muốn nhắc mọi người, 3 điều. Thứ nhất là cái tiền minimum wage đã lên là 16 đồng. Thứ hai là năm mới mình phải có một cái posting báo để cho nhân viên post trong cái phòng lunch cái minimum wage là gì, bao nhiêu sick leave, và cái bên federal OSHA là gì nữa. Rồi cái thứ ba là cái sick leave bây giờ lên từ 3 ngày lên tới 5 ngày. Xin quý vị đừng dời máy, chúng tôi sẽ trở lại sau phần thông tin tương bài sau đây để mà nói thêm về Public Insurance Adjuster và cũng như là với luật sư Minh để mà cho quý vị biết là 2024 này có gì.